Bộ sưu tập mới sẽ được mở bán sớm vào ngày 4 tháng 10 và Sun đang chuẩn bị một số những món quà để gửi tặng cho các bạn. Các bạn ơi, hãy chọn giúp Sun nhé. Ở đây mình có 4 cái postcard. Các bạn hãy comment phía dưới postcard mà các bạn thích nhất nha. Đây là số 1. Phía sau là như này. Phía sau là giống nhau nhé. Đây là số 2. Xanh hà. Đây là số 3. Rất đơn giản. Và đây là số 4. Postcard là cái thứ mà chúng ta sẽ viết những cái lời yêu thương giống như một cái tấm thiệp với các bạn. Sun thích cái này này. Xong rồi Sun cũng thích cái này nữa. Cái nào mà nhiều bạn thích thì Sun sẽ gửi tặng các bạn. Những bạn mà mua bộ sưu tập mới của Beso mở bán sớm vào ngày 4 tháng 10, hãy comment phía dưới theo thứ tự 1, 2, 3, 4 và hãy trở thành những người đầu tiên mua bộ sưu tập sổ tay lên kế hoạch của Beso năm 2026 nhé.